xấu đúng không? Rồi cuối cùng đã xong rồi. Mình chặt yếu thì thôi rồi. Mình đã lên pin AVE 25P nha, anh em có thể mua đấy. Mình chưa thấy ai đóng cái bên pin này mà đang lên trên trên mạng đâu. Đó, như anh em có thể nhìn thấy ở đây là phát là ngắt luôn. Bây giờ mình thử nhá. Này, để tốc là cao nhất nhá. Thử này. Cầm một tay hơi nguy hiểm anh ạ. Đấy, em phải cầm hai tay đấy. Đây à, mạnh. Ui ôi anh em ơi, ghi thoải mái anh em ơi, bắn hết được người đau quá. Ghi thoải mái anh em nhé, ghi thoải mái, không sợ đâu. Và như thế này đó, mình cắt này, bắn đứt luôn này anh em ơi, tía nhá. Ấy